Bởi vì là cái hiện tại ở đây này, đến cái chỗ nhiều tài sản như thế này này, nó phải đi qua một cái điểm chạm, có một cái chạm xe buýt ở chỗ này, nó có tên là kinh doanh và đầu tư. Cuối cùng của việc học là gì anh em? Nam Phong, cuối cùng của việc học là để làm gì? Là để sau này cũng chỉ để phục vụ mục đích là kiếm tiền thôi ạ. Đúng rồi, thế bây giờ có nhiều phương thức đúng không? Cho nên là bây giờ em phải trả lời được câu hỏi tại sao em phải học thạc sĩ. Em có lý do đủ lớn thì em học. Còn lý do không đủ lớn như tôi thì tôi đang làm nghiên cứu sinh tôi còn dừng. Đấy. Cho nên là mình phải trả lời được câu hỏi tại sao. Tại sao mình phải học? Đấy, nó có một cái lý do gì đấy đủ lớn thì mình mới học đúng không? Đấy. Nhưng mà cái cuối cùng của cái con đường mình học tập đấy là gì? Để mong mai sau mình cũng mong muốn có một cái công việc, có một cái sự nghiệp để có công ăn việc làm, có thu nhập. Thu nhập để làm gì? Để có nhiều tài sản. Đúng không? Để có nhiều tài sản để đến một lúc mình được tự do. Thế bây giờ nha, cái đích ở chỗ này là cái đích ở chỗ này nó là nhiều tài sản đúng không? Còn lại cái chỗ hiện tại mình ở đây thì có nhiều con đường đi từ hiện tại đến cái chỗ nhiều tài sản này. Hoặc là kinh doanh đầu tư thì nó cũng đi đến đây luôn. Hoặc là bạn làm chuyên môn, bạn làm chuyên gia ấy, thì bạn cũng theo năm tháng bạn cũng tích lũy được. Xong là bạn về đến cái chỗ tài sản này thì bạn vẫn phải học về kinh doanh và đầu tư thì bạn mới ra được nhiều tài sản. Còn không nhá, còn không nếu chỉ làm chuyên môn thôi ấy, thì lại giống như cái cậu bạn đồng nghiệp cũ của tôi. Sau khi tôi rời nhà nước khoảng 6 năm sau thì bạn ấy gặp lại, nhờ có Facebook lại kết nối lại được với nhau. Và cũng một buổi tối chia sẻ như thế này này. Một buổi tối chia sẻ, nhưng mà ngày xưa là tôi năm 2017 ấy, là tôi chia sẻ offline. Tôi nhớ không nhầm là tối thứ năm hàng tuần là tôi có buổi cà phê đầu tư. Thì là có một cái hội trường, tôi có set up một cái hội trường ngồi được khoảng 120 người. Đấy thì mời anh em đến chia sẻ. Thế là vô tình không biết bằng cách nào đấy cậu biết đến mình nên cậu đến nghe. Thì nghe cái buổi ấy xong thì bạn ấy làm chuyên môn, bạn ấy là điện tử viễn thông mà, dân bách khoa giống tôi. Bạn làm chuyên chỉ làm về chuyên môn thôi. Và bạn ấy tích lũy được trong suốt mười mấy năm đấy được 1,5 tỷ. Đấy. Đấy, gồm có là gì tiền công, gồm có lại bạn làm gọi là bạn ấy đứng vai trò đại diện cho bên chủ đầu tư. Cho nên là những cái bên nhà thầu ấy, những bên nhà thầu vào thì cũng bạn ấy cũng có tí phần trăm. Đấy, tóm lại là trong khoảng hơn 10 năm đấy bạn tích lũy được khoảng 1,5 tỷ. Thế là cái buổi tối hôm đấy cũng như cái buổi tối hôm nay chúng ta nói chuyện với nhau ở đây này, thì tôi cũng chỉ ra cho rằng là cái con đường từ cái chỗ làm chuyên môn đến cái chỗ mà đạt được nhiều tài sản thì chắc chắn nó sẽ phải đi qua một điểm chạm, đó là hoạt động kinh doanh và hoạt động đầu tư. Còn nếu không ấy thì bạn làm tiền ra ở trong hoạt động chuyên môn ấy, bạn tiền mặt ấy, bạn chỉ gửi tiết kiệm ở trong ngân hàng và chấm hết, không biết làm gì cả. Đấy, thì cái lúc đấy là bạn kia có 1,5 tỷ, bạn ấy gửi ở ngân hàng VPBank cũng là chỉ gửi tiết kiệm thôi. Sau cái buổi tối tôi nói chuyện với bạn như thế này, thế là bạn ấy như là bừng tỉnh. Đến mức độ là cái văn phòng tôi ở tầng 7, bạn đi từ tầng 7 xuống hầm để xe, xong bạn còn lại đi từ hầm bạn đi lên lạc sang tòa nhà bên cạnh. Sau đến lúc bọn tôi xuống chia sẻ xong này mất độ khoảng 10 giờ tối. Thế là mấy thầy trò xuống ăn tối ở cái tòa bên cạnh ấy. Thế thấy ông cứ đi lơ ngơ được. Ô em ơi, đi đâu đấy? Ồ em đi tìm xe. Ô xe của mày để bên kia sao đi sang bên này? Đến mức độ như thế cơ mà. Nhưng mà có một cái điều thay đổi cuộc đời của bạn ấy từ tính từ cái buổi tối hôm đấy, là sau hôm đấy về bạn ấy liên tục kết nối với tôi. Vì là bạn ấy đồng hương với tôi, đồng nghiệp cũ của tôi. Cho nên là trước đấy chúng tôi đã có mối quan hệ với nhau trước đấy rồi. Cho nên là tối nào bạn ấy cũng nói chuyện với tôi. Hôm thì gọi điện FaceTime, hôm thì Zalo. Và tôi chỉ cho bạn ấy có vài cách để bạn ấy tối ưu cái 1,5 tỷ đang vứt ở ngân hàng này. Thế là bạn ấy, cái cách đơn giản nhất đó là gì? Đầu tư bất động sản năm 2016, cuối 2016 2017 đấy. Thế là sau một khoảng thời gian rất ngắn rồi, tôi hướng dẫn cho bạn thêm vài cái chiến lược về đòn bẩy tài chính nữa. Bạn biết không, bây giờ có vài nghìn mét vuông đất ở Cát Bà, cộng với bây giờ lại có nhà ngon, có xe ngon. Nếu như không gặp tôi cái buổi tối hôm đấy thì chắc là bây giờ bạn vẫn kỳ cạch sáng cắp bô đi tối cắp bô về và 1,5 tỷ vẫn ở ngân hàng. Có rất nhiều nguồn lực xung quanh với anh em mình, có rất nhiều nguồn lực, chẳng qua mình không biết để khai thác. Đấy. Bởi vì là cái hiện tại ở đây này, đến cái chỗ nhiều tài sản như thế này này, nó phải đi qua một cái điểm chạm, có một cái chạm xe buýt ở chỗ này, nó có tên là kinh doanh và đầu tư. Đấy, muốn có nhiều tài sản ở đây thì phải có cái tư duy của cái trạm xe buýt có tên là kinh doanh và đầu tư. Đấy, và đặc biệt là tư duy về đầu tư, tư duy về tiền bạc nó rất là quan trọng. Đấy. Và bây giờ bạn ấy cũng rất là tuyệt vời. Sau cái thời gian đấy bạn ấy còn mở thêm 2 doanh nghiệp nữa. Nhưng một doanh nghiệp không thành công, phải đóng cửa, cắt lỗ mất ít. Còn một doanh nghiệp đến bây giờ vẫn hoạt động. Bây giờ bạn vẫn làm công chức nhà nước, bạn vẫn làm ở trong cái doanh nghiệp đấy. Nhưng bạn ấy có thêm
cái công việc kinh doanh ngoài, một là một cái kinh doanh là giặt là ủi, hai là hoạt động đầu tư bất động sản. Đấy. Bởi vì cái đặc tính con người của bạn ấy là hôm đấy làm việc với tôi bảo thôi cái tài chính nó không phù hợp với em đâu, thì có cách này nó phù hợp hơn. Nên là tôi chia sẻ cho vài chiến lược. Không phải một vài buổi đâu, bạn ấy cũng theo tôi cỡ khoảng gần 1 năm đấy, gần 1 năm luôn, có nghĩa là trọn vẹn cả cái năm 2017 luôn. Đấy. Đó, bây giờ ngon rồi, bây giờ nhà ở bên Sài Đồng đấy, ô tô này, nhà ngon này, đợt trước là cái nhà bé tí, bây giờ đổi cái nhà to rồi. Đấy, bạn ấy gần quê tôi, cũng cách từ nhà tôi sang nhà bạn ấy khoảng chục cây, bây giờ lại còn có rất nhiều bất động sản nữa. Tất nhiên nợ ngân hàng bây giờ vẫn nợ nha, nhưng mà biết cách dùng ngân hàng để biến nó thành tài sản của mình, đấy là câu chuyện khác. Được chưa nào? Đấy, cái vấn đề nó ở chỗ đấy, nó thú vị lắm. Cho nên là nếu như chúng ta mà không có tư duy về tài chính, không có kiến thức về tài chính ấy, không có kiến thức về tiền bạc ấy, thì chúng ta chỉ làm chuyên môn thôi, Nam Phong ạ, thì nó lâu lên lắm.